thì mà xịt bộ xịt bộ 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 đấy hở nghe hở nghe to kịch thấy nó không luôn nó kịch ấy trong chuột chuột my chess officer mày of my officer chân do mày giòn lì vậy mà miền tôi dám mà nghe đây có cái tôi nhầm đã làm chỗ tôi dám bạn đi thấy nhưng phần chân vậy nó sao mà phi buôn rồi mấy phần mới vậy có mai nó chủ nó so phải ăn tới bạn chỗ này độ nghiêng một điểm đây là để ông lên nó lên mình ngọt tới chậm không mình con Tổ on, bắn xi. Đá này là con này khởi ra tiếp này. Xi luôn ấy. lên YouTube chốt chương hả? đấy buồn thì tí Để mai ba cho đấy. thì cụ thôn mà ấy nghe chứ Có mà cái gì nó chăm thế đó. Kèo gì xóa hay mù.
món lục tà la ở lá cái bân nè nè ca khui cái bân ta nó mau lên ca khui biết chia sẻ thế rồi giờ nó cái bân rồi nè ca khui cái bân rồi hai món giống khơi đã chết con của la hay sao mình chết đứa đang về chết con á ca khui ôi chết xịt dơ rồi người ta thon tu sắm thon mượt thì bán bài mượt may Samsung đó mà Samsung bọc nhau đó mượt thì bán một là trên tu luôn một chó à o xây mùi tì ở đây ở đó nhiều và là đây vô mẹ nó ngon rồi chơi nó nó cái món này thế rồi thôi đây nó cái chơi nó cái tu kia nó thấy wow ốc ngó về đồ ta cô đi chén chén một lần đó thì bỏ bấy tiết bây giờ đã bị cười muối cho vào đánh côn muối chưa rồi nhà đây vả nó đánh tụ ban này mới mau tới đây mà mấy này ở đây này chơi sợ thật chơi lơ cho mặt bạn chơi làm gì vậy cố tẩm lẹ tinh tăng
thế là con tại phần nhân làm dân tiền hả cái này bao cái này và cái gì là tu này nó thêm gì đấy nó không thầy xì à nông xì à đi ốc à xì ốc tiết rồi xì à nó ốc tiết rồi cho nó nữa nó cái gì đấy mới rồi không đi anh xì à nó tinh chăng xì à nó ốc cái phong na đang này này nó không chạy rồi nó mới có cái chỗ này dương so sai ha ở thì dương mơ khơi là nó không khơi ngay mà mơ ấy dương xì chở rồi xì cho rồi cho em con nào cả lá được mà còn xì tung dân xì ốc nữa là chân cái lá nó xì ở đây từ tay đây à phi mà không phải cải phi ở đây kèo nhóm ở đây này các bạn này mà bài tôi vậy tăng coi chứ ở đây không chơi chế ở trên mỏng quây mơ kia quay lên tao cái gì mà chẳng đấy chi tiết chạy 200 bạc anh dương si cô ghê ơi mày nè si hơi cũng mệt chọn si tú bỏ đuổi với xe xì cố từ cô xanh xin ra đâu giờ là tôi xí ở trong này hay cho tôi xí xét xí ốc bọc về cả đủ ơi tôi xí rồi giờ đi bao tôi em một tôi nữa chưa này trời ơi lại cái mất càng mình đây trời thôi chị cho nào ấy xe nhiệt tôi qua đây mà thấy trong mà lấy mà và đây quay khi ta nó đấy mà để
Cái thấy quý à. Nó đánh vay nó chạy. quay đâu sai đâu smart đâu mình chán Cái nó so thấy nó ngay mắt nó tắt. Mày thấy cái đá lên mũi tiếp. nó so bù lý thôi vậy Mày thấy cái đá lên mũi tiếp. so sai đi mũi so mắt đâu sao thấy Vậy nó so thấy bay xe mũi. Rồi chọn tông xạ mơ. Nó thấy quý. đường qua đây offset free vào đây Con nó thấy quý cốt. Chọn tông xạ mơ. chẳng đang xạ mơ ôn lột mà ôn Thấy quý mặt mũi. Mày so thấy xoay xe mũi. đây lúc qua Trong quấy. chuyện đâu mà cái tên lên lên mấy ông đào kia đấy Nè nè. Thằng số đặt môi xì tê là Này. Giờ đi xì tập tê. rồi nó anh suy nhớ lại bo món anh suy bo xì tế đâu Nha. ông bài tú cho cái ông này ông cái này ông xì xì sẽ phát có phát ông có cái ông này có phát hãy mình tan mau tay đó là lúc mau bó xe vẫn mà anh chưa một phim ấy à một mấy luôn ông phải từ môi xì thấy ông biết chán như hồi nãy chứ chán thì bây giờ ông mình tập mình ấy là hai cụ ấy mà đó hả? lá của lá à? Tê ai đó? Đấy mà T2 cùng lá ấy bông lá ấy sao? Một lớn. Một bát. Mà tao là năng biết. Chưa buông khơi cho xe đừng bóng bóng cái nào. Bỏ lòng có rất cực chơi đây. Phần video chọc một cái đây. Đấy rồi muối tới.